Tôi nghĩ rằng là có được một người mà đồng điệu với mình về tâm hồn, về cuộc sống, về công việc thì đấy là một điều rất đáng quý. Đặc biệt là trong âm nhạc, nếu mà có một tình bạn chân quý nhau, cùng nâng nhau lên và hợp tác được với nhau thì lại càng thành công. Có thể nói là trường hợp tiêu biểu chính là hai bạn đúng không? Nhắc đến âm nhạc thì khi mà cái thời gian đầu mà khi mà Phước sáng tác, Phước có được một vài ca khúc rồi đó, thì một trong những ca sĩ mà Phước rất là muốn được gửi bài để có thể có được cái giọng hát của nữ ca sĩ đó trong bài hát của mình, đó chính là Văn Mai Hương. Thời điểm đó khi mà mình gửi cái bài hát demo Thời Thanh Xuân Sẽ Qua của mình cho Hương, lúc đó là Phước không biết được là Hương có đồng ý hay không. Hương đã là một ngôi sao ở thời điểm đó rồi. Thì lúc mà Hương ok một cái thôi là mừng húm lên. Em lúc đầu là định từ chối đấy nhá. Câu chuyện thật sự là lúc đấy, lúc đầu là mở cái email ra, xong rồi mở cái file này ra, mình bảo chứ cha này điên rồi. Viết bài hát gì 7 phút không được. Từ sau nhạc dạo dài thế. Mãi chưa thấy hát gì cả. Xong rồi em nghe một lúc thì em nghe đến giữa bài thì em mới bảo ừ, bài này cũng dễ thương ra. Không biết là mình hát có được không, thì hát vào thấy là cũng dễ thương thật. Và nó khác biệt so với cái âm nhạc chính xác của Phước. Cái bài đấy thì Phước với Hương cũng đã diễn với cái bản phối gốc ở rất là nhiều chương trình, ở rất là nhiều nơi rồi. Đã cũng đã từng nghĩ rằng là không biết ở một chương trình nào đó mình sẽ có một cái bản phối nào đấy nó intro ngắn hơn một tí mà nghe nó lạ hơn và nó làm mới bài đó lại sau rất là nhiều năm. Thì không biết là hôm nay có phải là một cơ hội như vậy hay không ha. À, hợp lý chứ. Đạo diễn âm nhạc của chúng ta anh Dương Cầm cũng phải thú thật, sau khi mà có cơ hội làm hòa âm lại thì cũng quên mất cái bản gốc. Quên mất cái intro bản gốc như nào. Intro mới cũng dài nhưng không nhớ là cái bài gốc, như lúc Hương bảo là dài lắm thì không biết là dài như nào. Bài đấy là anh ngủ dậy một giấc xong rồi là vẫn thấy intro đấy ạ. Xin được cảm ơn sự nỗ lực để xóa đi ký ức về bản phối gốc để mang tới một bản phối đặc biệt cho ca khúc Thời Thanh Xuân Sẽ Qua của đạo diễn âm nhạc Dương Cầm. Cá nhân tôi thì đã nghe đi nghe lại ca khúc này từ rất là lâu, từ hồi hai bạn ra mắt ca khúc này, nhưng mà vẫn không thể thuộc lời được. Cho nên là xin được hát hai cái câu hát mà tôi nghĩ là vô cùng hợp với cả cái không gian lúc hoàng hôn này. Rồi khi hoàng hôn em và anh ta ra ngoài hiên nhìn trời mây em. Tiếp gì nữa? Cắm thêm bình hoa. À, cắm thêm bình hoa. À, thêm một chút bánh trà. Đấy, hợp lý quá. Đấy, anh phải căn đúng cái lúc này hoàng hôn buông xuống để hát và xem Phước có chấm không, biết đâu có ngày nhỉ. Nhưng mà quan trọng nhất là để tạo ra một cái không khí, một cái tâm trạng để các bạn hát ca khúc này vào lúc này và để cho các bạn thật tự nhiên, xin phép được rút ra ngoài. Xin mời Thời Thanh Xuân Sẽ Qua với phần trình diễn của Phạm Hồng Phước, Văn Mai Hương với bản phối khí của Dương Cầm. Răng thưa nụ cười thật nhắn nhau, chúng ta sẽ về đâu hỡi anh? Về quê anh đi em mà, vùng ngoại ô cách xa xa ba mẹ anh, ngày xưa cùng ở đây, đồi xanh thơm mát những lá trà trong lành hát những khúc ca hương chiều quê, nghe lúa thơm tình ta. Anh sẽ xây ta một căn nhà trước sân trồng thêm rau cà, ở đằng sau mình nuôi thêm hồ cá. Em tưới hoa bên bờ sông nhà, đom đóm lung linh màn đêm yên bình. Ta dạo thuyền quanh, đom đóm bay thật nhanh. Rồi khi hoàng hôn em và anh ta ra ngoài hiên nhìn trời mây em, cắm thêm bình hoa và thêm chút bánh trà, bật lên tình ca ngô thủy biên đôi ta thường nghe những ngày hè vô tư. Nào cầm tay anh mời em nhảy với anh, nào ta
ngày xưa cùng ở đây. Đồi xanh thơm mát những lá trà, trong lành hát những khúc ca hương chiều quê, nghe lúa thơm tình ta. Anh sẽ xây ta một căn nhà trước sân, trồng thêm rau cà, ở đằng sau mình nuôi thêm hồ cá. Em tưới hoa bên bờ sông nhà, đom đóm lung linh màn đêm yên bình. Ta dạo thuyền quanh, đom đóm bay thật nhanh. Rồi khi hoàng hôn em và anh, ta ra ngoài hiên nhìn trời mây cắm thêm bình hoa và thêm em nhảy với anh. Nào ta cùng xoay la la la, xoay theo điệu ba, xoay cha cha cha, cha da đi da, cha da da đi da. Nào ta cùng xoay la la la, xoay theo điệu ba, xoay cha cha cha, cha da đi da, cha da.